Vậy mà hắn không biết nhân biết nghĩa, đã dùng tà thuật mà hại bao nhiêu người vô tội. Sơn Tinh con ơi, hãy nhanh chóng dùng cái sáo thần sinh tử của con để trừng phạt hắn đi. Không được đâu cô Tiên ơi, con và Thủy Tinh là bạn bè huynh đệ từ nhỏ tới bây giờ, con không thể nào hại Thủy Tinh được đâu. Thôi được rồi Thủy Tinh, bây giờ huynh có yêu cầu gì muội sẽ làm theo, đừng giết oan những người dân vô tội nữa. Quá muộn rồi, mọi người hãy xem đây. Thần nước, theo lệnh của ta, dâng nước lên. Các em ơi, chúng ta có nên trừng phạt Thủy Tinh hay không? Thủy Tinh! Ây cha, đau quá. Đệ đã nói rồi, đừng có leo lên cái cây đó. Bây giờ té chặt chân rồi tính sao đây? Không phải, tại bé Mỹ nói bé Mỹ thích cành hoa đó, huynh mới leo lên hái cho bé Mỹ chứ bộ. Thành ra vì muội mà huynh mới bị như vậy hả? Tội nghiệp huynh quá, xin lỗi huynh nha. Không sao đâu, đau tí xí hết. Tí xí gì mà tí xí, đệ cổng nặng muốn chết đây nè. Nặng lắm hả? Ừ, ráng tí xí nha. Thôi được rồi, Thủy Tinh ơi, đệ dừng tay lại đi, đừng gây tai họa cho người dân vô tội nữa. Ta chịu thua đệ. Kìa. Cái gì? Huynh chịu thua đệ rồi à? Huynh đã chấp nhận thua đệ rồi à? Đệ biết ngay mà, huynh không bao giờ đủ sức chống chọi lại với đệ đâu. Thôi được, nếu huynh đã chấp nhận thua thì đệ đây cũng không hẹp hòi làm gì. Nào, hỡi thần nước, theo lệnh của ta, rút hết nước. Sơn huynh ơi, trong cuộc chiến này kẻ thua cuộc là đệ chứ không phải là huynh. Đụng ly ra với cây sáo thần trên tay, huynh có thể tiêu diệt đệ bất cứ lúc nào. Vậy mà huynh đã không làm như vậy. Sơn huynh, đệ xin tạ tội cùng huynh. Sơn huynh ơi, đệ xin huynh giúp đệ một việc có được không huynh? Việc gì? Đệ nói đi. Huynh hãy dùng cây sáo thần của mình để cứu sống những người dân vô tội đã chết một cách oan uổng vì tính mê muội và ích kỷ của đệ, có được không huynh? Điều đó ta làm được. Xin đa tạ huynh. Thưa cha, thưa sư phụ, tiên cô, con sai rồi, xin tha tội cho con. Vua Thủy Tề, người đã không biết dạy con đến nơi đến chốn, để hắn nghe thôi lời bọn xấu chỉ vì một phút ích kỷ nhỏ nhen mà gây ra bao nhiêu điều tai hại. Lỗi tại ta, xin tạ lỗi với mọi người. Thủy Tinh, cũng may là cuối cùng con cũng đã chịu khuất phục, nhưng theo luật của nhà trời, con phải lãnh nhận lấy hình phạt. Một năm chỉ được lên đất liền một lần duy nhất mà thôi, con hãy nhớ lấy. Dạ, con xin tuân mệnh. Còn bây giờ, Sơn Tinh, hãy dùng sáo thần của mình cứu sống những người dân vô tội. Làm đi con. Dạ. Từ
đó Sơn Tinh Mỹ Nương sống bên nhau trọn đời hạnh phúc, tấm gương hiền lương và tài đức yêu thương người. Mãi là tình bạn thân ai, mãi là tình yêu chung thủy, ngàn năm Sơn Tinh Thúy Tinh yêu Mỹ Nương. Là Sơn Tinh Thúy Tinh bão mưa giông gây nước lụt, chỉ vì u mê đã gây bao khổ đau. Là Sơn Tinh Thúy Tinh câu chuyện từ xưa khó quên, ngàn năm Sơn Tinh Thúy Tinh yêu Mỹ Nương. Từ đó Sơn Tinh Mỹ Nương sống bên nhau trọn đời hạnh phúc, tấm gương hiền lương và tài đức yêu thương người. Mãi là tình bạn thân ai, mãi là tình yêu chung thủy, ngàn năm Sơn Tinh Thúy Tinh yêu Mỹ Nương. Là Sơn Tinh Thúy Tinh bao mưa sông gây nước luôn, chỉ vì u mê đã gây bao khổ đau. Là Sơn Tinh Thúy Tinh câu chuyện từ xưa khó quên, ngàn năm Sơn Tinh Thúy Tinh yêu Mỹ Nương. Chuyện xưa ta nhớ mãi,